Pha màu quốc kỳ theo comment. Màu xanh dương. Màu vàng. Màu đỏ. Màu trắng. Màu xanh lá. Trộn vào nhau thành màu gì? Lấy màu đã pha pha với các màu ban đầu. Đây là quốc kỳ của quốc gia nào? Comment quốc kỳ bạn thích và đăng ký ủng hộ nha!